Cô bé Lọ Lem. Ngày xưa, ở một vương quốc xa xôi, có một cô gái hiền lành và tốt bụng tên là Lọ Lem. Cô sống với cha và mẹ kế cùng hai người chị cùng cha khác mẹ. Khi mẹ ruột mất, cha cô cưới vợ mới, nhưng chẳng bao lâu sau, ông cũng qua đời, để lại cô một mình với mẹ kế độc ác. Mẹ kế và hai chị gái không yêu thương Lọ Lem mà coi cô như người hầu trong nhà. Cô không được mặc quần áo đẹp, chỉ có những bộ váy cũ kỹ, dính đầy bụi than. Vì vậy, họ gọi cô là Lọ Lem. Hàng ngày Lọ Lem luôn phải hầu hạ cho mẹ kế và hai cô chị. Lọ Lem, mau mang trà cho ta. Chị gái ra lệnh. Mẹ kế nghiêm giọng. Không được ngơi tay, ngươi phải lau dọn hết nhà trước khi ta trở về. Lọ Lem cúi đầu, nhẹ nhàng trả lời. Vâng, thưa mẹ. Mặc dù bị đối xử tệ bạc, Lọ Lem vẫn giữ tấm lòng lương thiện. Cô luôn giúp đỡ mọi người và yêu thương động vật nhỏ trong nhà. Một ngày nọ, nhà vua tổ chức một buổi dạ hội lớn để hoàng tử kén vợ. Tất cả các cô gái trong vương quốc đều được mời tham dự. Hai chị gái vô cùng háo hức, thi nhau chọn váy đẹp và trang điểm lộng lẫy. Lọ Lem cũng ao ước được tham dự buổi tiệc. Cô rón rén hỏi. Mẹ ơi, con cũng muốn đến dạ hội. Mẹ kế phì cười. Ngươi ư, nhìn lại mình đi, một kẻ rách rưới như ngươi thì không xứng đáng. Chị gái ùa theo chế giễu. Đúng đấy, Lọ Lem, ở nhà mà dọn dẹp đi. Nói rồi, họ lên xe ngựa đến cung điện, bỏ mặc Lọ Lem buồn bã ngồi khóc một mình. Giữa lúc tuyệt vọng, một luồng sáng kỳ diệu xuất hiện. Một bà tiên với chiếc đũa phép lấp lánh hiện ra. Bà tiên mỉm cười hiền hậu. Đừng khóc nữa, con yêu, ta sẽ giúp con đến dạ hội. Bà tiên vung đũa phép và biến một quả bí ngô thành cỗ xe lộng lẫy. 4 chú chuột nhỏ thành những con ngựa trắng, một chú chó già thành người đánh xe. Bộ quần áo cũ của Lọ Lem thành một chiếc váy dạ hội tuyệt đẹp. Một đôi giày thủy tinh lấp lánh xuất hiện trên chân cô. Bà tiên dặn dò. Nhưng nhớ kỹ khi đồng hồ điểm 12 giờ đêm, phép thuật sẽ biến mất. Lọ Lem vui mừng cảm ơn. Cảm ơn bà tiên tốt bụng, con sẽ nhớ lời bà dặn. Khi Lọ Lem bước vào cung điện, mọi người đều sửng sốt trước vẻ đẹp của cô. Hoàng tử nhìn thấy cô liền bước tới và mời cô khiêu vũ. Hoàng tử lịch thiệp. Tiểu thư xinh đẹp, nàng có thể cho ta biết hành được nhảy cùng không? Lọ Lem bối rối nhưng hạnh phúc. Vâng, thưa hoàng tử. Hai người khiêu vũ suốt buổi tối, không ai rời mắt khỏi họ. Tích tắc, đồng hồ điểm 12 giờ. Lọ Lem hoảng hốt. Ôi không, ta phải đi ngay. Hoàng tử ngạc nhiên. Khoan đã, nàng là ai? Lọ Lem vội vã chạy xuống cầu thang, đánh rơi một chiếc giày thủy tinh. Hoàng tử nhặt chiếc giày lên, tự nhủ. Ta nhất định sẽ tìm được nàng. Hôm sau, hoàng tử sai người mang chiếc giày đến từng nhà để tìm chủ nhân. Người lính ra lệnh. Tất cả các cô gái hãy thử chiếc giày này, ai mang vừa sẽ trở thành công chúa của vương quốc. Hai chị gái của Lọ Lem cố gắng xỏ chân vào, nhưng bàn chân họ quá to. Chị gái nhăn nhó. Giày chật quá, không thể nào xỏ vào được. Khi đến lượt Lọ Lem, mẹ kế cấm cô thử giày, nhưng một người lính đã nhìn thấy cô. Cô gái kia, hãy thử chiếc giày này. Lọ Lem nhẹ nhàng xỏ chân vào chiếc giày và ô vừa như in. Mọi người sững sờ. Hoàng tử xuất hiện và mỉm cười. Chính là nàng. Bà tiên lại hiện ra, vung đũa phép biến bộ quần áo cũ kỹ của cô thành chiếc váy lộng lẫy. Hoàng tử nắm tay Lọ Lem và dịu dàng nói. Ta đã tìm nàng suốt bao lâu nay. Hãy cùng ta trở về cung điện. Lọ Lem vui mừng gật đầu. Vâng, thưa hoàng tử. Chẳng bao lâu sau, họ tổ chức một đám cưới linh đình, sống hạnh phúc bên nhau mãi mãi. Về phần mẹ kế và hai chị gái độc ác, họ phải nhận lấy sự trừng phạt xứng đáng. Từ đó, Lọ Lem không còn là cô gái khổ cực bên lò sưởi nữa mà trở thành một nàng công chúa nhân hậu, được mọi người yêu mến. Vậy là câu chuyện của Lọ Lem đến đây là hết rồi. Đây không chỉ là một câu chuyện cổ tích mà còn là bài học về lòng nhân hậu, sự kiên trì và niềm tin vào điều tốt đẹp. Dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chỉ cần ta giữ vững trái tim lương thiện và không ngừng hy vọng, hạnh phúc sẽ đến với ta. Cảm ơn bạn đã theo dõi câu chuyện cô bé Lọ Lem. Nếu bạn yêu thích và muốn nghe thêm nhiều câu chuyện thú vị khác, đừng quên like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ chúng mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.